Hi, hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người trở lại với video mới của bên mình. Hôm nay mình sẽ làm một video, tức là mình sẽ làm một video unboxing bưu phẩm nha. Thì đây là một bưu phẩm mà mình mới đặt. May là lấy ra trước Tết đó mọi người, tại vì mình sắp về quê rồi, về quê chơi nên là mình sợ mình không có nhận được, nhưng mà cuối cùng nó cũng đã tới rồi. Ok, cũng bắt đầu vào video thôi, let's go. Mọi người, đây là bưu phẩm mà của con ái mọi người. Chờ lúc nãy á, nó kêu tôi á là ra bưu cục lấy đi, nhưng mà tôi kêu là thôi tôi làm biếng lắm. Thế xong rồi lát sau là shipper giao luôn á mọi người. Bây giờ tôi sẽ unbox ra. Kiểu lúc tôi nhận cục hàng tôi hoang mang luôn á, tại vì nó quá nhỏ mọi người, nó nhỏ hơn tôi tưởng tượng luôn á mọi người. Trời, nó có mấy cái bill xinh xỉu luôn, logo nó cũng đẹp nữa, nhưng mà hơi mờ nên tôi không biết của ai hết á. Ok, bây giờ tôi sẽ unbox mọi người. Nó gói đúng kỹ luôn mọi người, ni lông rồi cái hộp nữa, kiểu xinh xỉu luôn. Thì lúc mà mình mở cái hộp này, lúc mà mình mở ra thì nó thơm mọi người biết không? Cái mùi nước như Haro là xịt nước hoa đây. Bây giờ mình sẽ unbox ra nha. Kiểu mình unbox là mình nhìn ngoài unbox, mình không có chỉ nhìn vô camera unbox á. Nó là tôi bầm hàng mình có cái nó hoang mang rồi nhá, cái nó lên bài post tôi luôn. Ok, đây mọi người, wow, đây nè, trời ơi. Không nó có thấy được cái em mà mình mong chờ. Nó thơm mọi người, ai xịt nước hoa đây. Đây nè mọi người, nó nhỏ vậy, nhỏ ai cũng xịt một đống nước hoa đây. Đây là một cái donut của Iplum. Nó của Iplum nha mọi người, Iplum nha mọi người. Mình mua với giá rất là rẻ. Đây là rôm. Đây là extra này, nó còn cái bao bì nữa nè. Mình đó nhiều quá, cái hộp này rất là thơm. Ok, bây giờ mình sẽ review cho mọi người xem nhiều quá luôn. Ok, bây giờ tôi sẽ review cho mọi người xem. Thì đầu tiên là hai cái bao bì mà nó kèm cho tôi nè mọi người. Mua một cái bé nhỏ tận 2 bao bì á mọi người. Tiếp theo là extra nè mọi người. Là trời, kèm nhiều lắm luôn á. Đầu tiên là bịch sticker, chắc trong đó cũng phải 15-20 cái á. Tiếp theo là những cơ mà nó tặng tôi nữa nha. Tiếp theo là một cái thank you card của nó nè mọi người. Thì cái thank you card đó tôi nghĩ không phải của nó. Tiếp theo là một cái logo card của Vi, là chồng yêu của tôi đó mọi người, chồng yêu của tôi đó. Ok, bây giờ tôi sẽ review bé donut Iplum nha mọi người. Thì nó có bị lỗi á, tôi tưởng là nó không lỗi nhưng mà không ngờ nó là lỗi nha. Thì đúng rồi ha, tôi mua rẻ thì nó phải lỗi thôi. Trời má, chất nè, chất siêu đặc luôn mọi người. Trời má, tôi phải cái bé này á mọi người. Trời, mọi người thấy tôi lắc cái Lucy là mọi người biết tôi thích cỡ nào rồi đó. Đó mọi người, nó lỗi thì tôi thấy cũng ít chứ không có nhiều á mọi người. Và chất nó siêu đặc và mềm luôn. Tôi sẽ xem, đây là cái license của nó nha mọi người thấy không? Chữ Iplum ở phía dưới á mọi người. Tôi mới bị bùng một đơn và tiền ship hàng là 70.000 đó mọi người. Trời ơi, buồn xỉu luôn á. Ok, bây giờ tôi sẽ thay bao bì cho em nó mới xinh một chút xíu nha. Ok, đây nha mọi người. Đây, bây giờ tôi sẽ lột cái miếng băng dán ra để tôi dán vô cái em này cho nó xinh nha. Trời, cái bao bì vô á, cái nó xinh xỉu luôn mọi người. Bao bì màu hồng đó mọi người. Và con ái nó vẫn chưa gỡ phốt tôi nha. Để lát tôi sẽ IP cho nó, tôi gửi mấy cái video unbox. Thì tới đây cũng đã kết thúc video rồi. Nếu mọi người thấy thích video này hãy cho mình một like, một share, đừng quên đăng ký kênh để ủng hộ mình nữa nha. Câu giờ thì bye bye mọi người.